Chào các bạn. Mời các bạn đến với một góc nhìn Việt Nam qua bài thơ Tiếng hát con tàu của nhà thơ Chế Lan Viên. Bài thơ Tiếng hát con tàu ra đời trong bối cảnh vào năm 1958-1960, Đảng và Nhà nước ta có chính sách vận động đồng bào miền xuôi lên xây dựng kinh tế ở miền núi. Khi đó nhà thơ đang bệnh nặng, không đi được, không tham gia cùng nhân dân được. Nhà thơ đã gửi gắm tâm hồn mình vào bài thơ Tiếng hát con tàu để thôi thúc, cổ vũ nhân dân trong cuộc trường chinh xây dựng kinh tế mới vùng Tây Bắc của Tổ quốc. Bài thơ Tiếng hát con tàu là một trong những bài thơ hay và được bầu chọn trong top 50 bài thơ trữ tình hay của Việt Nam và đã được đưa vào sách giáo khoa trong nhà trường phổ thông, trung học phổ thông trong nhiều năm. Hôm nay xin mời các bạn nghe bài thơ Tiếng hát con tàu của nhà thơ Chế Lan Viên để chúng ta nhớ lại một thời kỳ sôi động của đất nước. Con tàu này lên Tây Bắc, anh đi chăng? Bạn bè đi xa, anh giữ trời Hà Nội. Anh có nghe gió ngàn đang rú gọi ngoài cửa ô tàu đói những vành trắng. Đất nước mênh mông, đời anh nhỏ hẹp. Tàu gọi anh đi, anh chữa ra đi. Chẳng có thơ đâu, giữa lòng đóng khắc. Tâm hồn anh chờ đợi anh trên kia. Trên Tây Bắc, ôi 10 năm Tây Bắc. Xứ thiêng liêng rừng núi đã anh hùng. Nơi máu đỏ, nơi máu nhỏ, tâm hồn ta thấm đất. Nay giạt già đã chín trái đầu xuân. Ôi kháng chiến 10 năm qua như ngọn lửa, nghìn năm sau còn đủ sức sôi đường. Con đã đi nhưng con còn vượt nữa. Chỗ con về gặp lại mẹ yêu thương, con gặp lại nhân dân như nay về suối cũ. Cỏ đón dương hai, chim én gặp mùa. Như đứa trẻ thơ đói lòng gặp sữa. Chiếc nôi ngừng bỗng gặp cánh tay đưa. Con nhớ anh con, người anh du kích. Chiếc áo nâu anh mặc đêm công đồn. Chiếc áo nâu suốt một thời vá rách. Đêm cuối cùng anh gửi lại cho con. Con nhớ em con, thằng em liên lạc. Rừng thưa em băng, rừng rậm em chờ. Sáng bản Na, chiều em qua bản Bắc. 10 năm tròn, không mất một phong thư. Con nhớ mê, lựa hồng xoay tóc bạc. Nắm con đau, mê thức một mùa dài. Con với mê, chặt phải hòn máu cắt. Nhưng suốt đời, con nhớ mãi ơn nuôi. Nhớ bản sương răng, nhớ đèo mấy phủ. Nơi nào quá, lòng lại chẳng yêu thương. Khi ta ở, chỉ là nơi đất ở. Khi ta đi, đất đã hóa tâm hồn. Anh bỗng nhớ em, như đông về nhớ rét. Tình yêu ta, như cánh kiến hoa vàng. Như xuân đến, chim rừng lông trổ biếc.
tình yêu là đất lạ hóa quê hương. Anh nắm tay em cuối mùa chiến dịch, vắt cơm nuôi quân em giấu giữa rừng. Đất Tây Bắc tháng ngày không có lịch, mùi xôi đầu còn tỏa nhớ mùi hương. Đất nước gọi ta hay lòng ta gọi, tình em đang mong, tình mẹ đang chờ. Xin tàu vỗ dùm ta đôi cánh vội, mắt ta thèm mái ngói đỏ trăm ga. Mắt ta nhớ mặt người, tai ta nhớ tiếng. Mùa nhân dân răng lúa chín rì rào, rẽ người mà đi, vị tay mà đến. Mặt đất nồng nhựa nóng của cần lao, nhựa nóng 10 năm nhân dân máu đổ. Tây Bắc ơi, người là mẹ của hồn thơ. Kháng chiến 10 năm vàng ta đau trong lửa, nay trở về ta lấy lại vàng ta, lấy lại cả những cơn mưa. Ai bảo con tàu không mộng tưởng, mỗi đêm khuya không uống một vầng trăng. Lòng ta cũng như tàu, ta cũng uống má hồng em trong suối lớn mùa xuân. Và bài thơ Tiếng Hát Con Tàu kết thúc ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chào các bạn. Kính chúc các bạn sức khỏe và hạnh phúc.